hello anh em. Bữa nay trời thì nắng quá, không biết làm cái gì nữa mà thấy cũng muốn thay này làm test. Giờ không biết sao ta. Anh em thấy cỏ không? Cỏ nào mình cũng chơi được hết. Cỏ này là ta thích gọi cỏ mình chắc rồi, cũng như là ở người đây con cỏ bút thì con red nó cái cần đó, cần đẩy là chuyển hướng được cái bạn phải vào luôn bị giỡn. Con này 4 thì nha anh em. Biết để đổ nước vô mà 4 tiền anh em biết rồi mà đúng không? Chua lắm. Hỏi này chắc về bón phân cây cũng được đó mà. Có số nghe với lại số lô với lại số tới luôn nha mà anh em. Tưởng tượng có số đâu nha. Các bạn nhớ các bạn CBD nha. Anh em quan tâm thì nhận mình để trên mình đăng này đơn giản. Nhưng mà con này nó chắc có bờ được nhiều nha anh em. Cái cỏ bụi bụi hay càng cao chua lắm. Mình thì chạy mà nó không tốn xăng chứ, tự mình đổ nước mình chạy không à. Nói giỡn với anh em cứ xăng theo tỷ lệ, xăng thứ nhất lại vô để chạy nấu một thịt. Bữa nay sẵn mình đi cái chỗ thuê người ta mình đem luôn. Cái cảnh đông chơi bất ổn. Đặt đi.